Ok và xin chào tất cả các bạn, mình là Đô Trần TV Channel đây. Nếu như các bạn thích video này của mình, hãy like, share, subscribe cho mình nhé. Thì hôm nay mình sẽ làm thêm tập 9 nha các bạn. Lực chiến của mình thì cũng đã lên khá là cao rồi. Ok, bắt đầu mới vô mình cũng cho nè. Mới vô các bạn cứ nhận đi đã. Nhiều tiệm. Mình không mua mấy cái tướng đó xài kim nguyên bảo nha các bạn. Trời ơi, thường hồn của mình là 1000 mấy luôn rồi các bạn, khá là nhiều. Ấy, quên. Bây giờ nó toàn xài đồ kim nguyên bảo thôi các bạn ơi. Mình sẽ mua sao tiếng cấp nè. Tiếng đó khá là nhiều. Mà mình chỉ mua. Ok, mình không mua nữa đâu các bạn. Còn cái này thì mình không cần. Đây, con này mình cần nha các bạn. Đây, mình đang cần con này nha các bạn. Thần mình ít quá các bạn ơi. Ok, nếu như các bạn muốn lên 9.000 thì các bạn cứ vô danh hiệu nha các bạn. Các bạn làm việc như vậy nè. Nhân vật đạt level 50. Ok, thì mình cũng sẽ lên level 50 luôn nha các bạn. Sẽ làm sao cho mình lên level 50 luôn. Ok, easy thôi. Không có gì khó cả. Tôi chơi mấy cái ả này là được tăng thêm kinh nghiệm và lên level nhanh liền. Ấn quà luôn các bạn ơi. Đấu cái màn này thì làm gì mà căng. Ok, quà luôn. Làm gì mà căng. Cái này thì gì mà đi đâu có. Chín luôn. Ơ, what the hell. Mình đấu này tiếp nha các bạn. Đấu này cho dễ. Đấu cái kia số 1 L. Wow. Chết rồi, con mình yếu quá các bạn ơi. Con mình nó không còn mạnh như trước rồi. Không đấu được cái này thì mình đấu cái khác nha các bạn. Ok, chuẩn bị lên rồi. Lên level 50 là các bạn sẽ được nhận nha. Nhận đồ, nhận thêm lực chiến. Còn một tí xíu nữa thôi. Hết được chơi rồi. À, nhầm. Đấu mấy này thì easy. Cái này thì mình đánh mấy phát là xong rồi các bạn ơi. Cầm dao đi chặt người. Chuẩn bị lên level rồi các bạn ơi. Mình chỉ cần thêm một tí nữa thôi. Mình sẽ lên level nha các bạn. Lại thêm một đống tiền nữa. Tiền đâu cần đâu. Mấy này giờ mình cứ chờ ấn qua thôi các bạn ơi.
Các bạn muốn ấn qua thì các bạn phải, ví dụ là các bạn phải chờ giây. Chờ giây. Nếu như mà các bạn lên VIP 6 thì không cần phải chờ. Chuẩn bị lên rồi các bạn ơi. Còn có tí xíu nữa thôi là mình sẽ lên nha các bạn. Mình chuẩn bị đạt level 50 rồi. Lên level 50 rồi các bạn ơi. Ok. Mình đã tăng cấp. Mình đã mở viện quân, rồi tinh luyện, TB nhanh, và mở thêm một cái tin ăn mới. Mở tin ăn mới này các bạn ơi. Ok. Chúc mừng võ sĩ đại nhân đã mở phó bản tin ăn khiêu chiến. À, cái này là để nhận đạo cụ thức tỉnh các bạn ơi. Tốt quá rồi. Nhà tin ăn nha các bạn. Ok, mấy con này thì yếu các bạn. Có mấy màn à. Ui, mình được nhận cái gì kìa các bạn ơi. Yếu. Thì yếu các bạn ơi, không có mạng. Ui, một lần đánh chúng ta nhận 1000 kinh nghiệm luôn. Ui, cái gì đây? Thức tỉnh các bạn ơi. Này thức tỉnh được luôn. Trang bị nè. Thức tỉnh. Wow. Thức tỉnh được luôn ạ. Sẽ tu luyện cho mấy con này các bạn. Giờ máy mình lag quá các bạn ơi. Ok. Tu luyện. Phải chờ nữa. Mình mới đạt một tính năng mới các bạn ơi. Đó chính là tu luyện nha các bạn. Ok. Thức tỉnh. Còn mấy con này em thức tỉnh các bạn ơi, mình không biết luôn. Ui các bạn ơi, giờ cái con này của mình là tướng đỏ rồi các bạn ơi. Giờ nó là tướng đỏ rồi. Hồn thú nữa. Hồn thú. Tiến hóa. Mình không có đủ đồ các bạn ơi. Cái con đó là con gì mình chẳng biết. Quỷ bọc á. Bọc là con gì? Ok. Mình thử đến này nha. Chợ chiến nè. Chợ chiến thì mình có nhiều con mặn các bạn này. Con này. Ok. Lì xì nè các bạn. Lì xì nè các bạn. Xem coi. Còn lâu mới lì xì với mấy thằng này các bạn. Ngu gì mình lì xì. Đấy. Vừa mới mê bạn level mà căng luôn. Ok, và nếu các bạn thích video này của mình, hãy like, share, subscribe cho mình nhé. Và xin chào tạm biệt tất cả các bạn nha.